Có một công ty như thế này, nó được ví như học viện hoàng phố của ngành smartphone nội địa chung, đã đào tạo ra hàng loạt nhân tài cho các đối thủ cạnh tranh. Đây là một trong những công ty đầu tiên sản xuất điện thoại thông minh ở Trung Quốc, từng coi Xiaomi là đối thủ không độ trời chung, nhưng chỉ trong vòng 2 đến 3 năm, họ đã bị Xiaomi bỏ xa. Khi hợp tác với Samsung, họ cũng có mối quan hệ mập mờ với MediaTek, nhưng lại gặp phải giai đoạn tồi tệ nhất của MediaTek, đúng vào thời điểm tốt nhất của mình. Sau đó, họ lại phải đối mặt với quân cắm trước tòa án. Công ty đó là ai? Mọi người hãy để lại câu trả lời dưới phần bình luận. Đúng rồi, đó chính là Meizu. Sự suy tàn của Meizu là do ai? MediaTek, Qualcomm, Xiaomi hay chính bản thân họ? Vào tháng 1 năm 2007, Meizu ra mắt một chiếc máy nghe nhạc có tên là Meizu M3, thiết kế tối giản với trọng lượng chỉ 42 gram và chất lượng âm thanh tuyệt vời, đã giúp chiếc máy này trở thành một sản phẩm kinh điển trong những năm sau đó. Khi ấy, Meizu là ông vua của thị trường MP3 nội địa, với doanh thu hàng năm vượt quá 1 tỷ nhân dân tệ, nhưng người sáng lập, Hoàng Trương, lại không có ý định tiếp tục kinh doanh MP3, bởi ông đã ngửi thấy dấu hiệu của khủng hoảng, đồng thời cũng nhận ra một cơ hội mới. Cùng tháng M3 được ra mắt, cách đó nửa vòng trái đất, Steve Jobs đã giới thiệu chiếc iPhone đầu tiên, đánh dấu sự khởi đầu của kỷ nguyên điện thoại thông minh. Lúc này, thị trường MP3 đã bão hòa, và với bản tính đam mê công nghệ của mình, Hoàng Trương từ lâu đã ấp ủ kế hoạch chuyển sang sản xuất điện thoại. Sự xuất hiện của iPhone đã mở ra cho ông một cách nhìn mới về điện thoại. Với tính cách cứng cỏi và quyết liệt, ông quyết định dồn toàn lực vào lĩnh vực smartphone. Giờ đây nhìn lại, có thể thấy quyết định này thể hiện sự nhạy bén và dũng cảm của Hoàng Trương, bởi không phải doanh nhân nào cũng đủ can đảm để sai trục kịp thời và đặt cược tất cả vào một lĩnh vực hoàn toàn mới như vậy. Chính nhờ điều này mà giữa vô số thương hiệu MP3 nội địa, chỉ có Meizu là tồn tại được. Quá trình nghiên cứu và phát triển chiếc điện thoại đầu tiên của Meizu có thể được mô tả bằng hai chữ on-in. Khi ấy, hầu hết các doanh nghiệp nội địa đều chưa có kinh nghiệm sản xuất điện thoại thông minh, nên Hoàng Trương buộc phải tự mình tìm đường. Ông bắt đầu từ phần cứng. Đầu tiên là tìm đến TPK, công ty cung cấp màn hình cảm ứng cho iPhone, và thuyết phục họ cung ứng linh kiện cho Meizu. Tiếp đó, ông thương lượng với Infineon để có được chip sóng di động, rồi kiên trì đeo bám Synaptics suốt 2 tháng mới giành được nguồn cung cấp chip cảm ứng. Ngoài ra, Meizu còn mời được một đối tác nặng ký, Samsung. Lúc này, Samsung đang là nhà cung cấp chip cho iPhone, với bộ vi xử lý 6410 được sử dụng trên iPhone 3GS. Hoàng Trương đã phải bỏ ra rất nhiều công sức mới lấy được quyền sử dụng con chip này. Về phần hệ điều hành, khi đó Android vẫn chưa ra đời, còn iOS thì không thể sử dụng, nên Meizu đã phải dành rất nhiều thời gian để tùy biến hệ điều hành Windows cho phù hợp với smartphone. Trong quá trình phát triển điện thoại thông minh, lợi thế lớn nhất của Meizu chính là tinh thần chơi tới cùng ấy, mọi thứ đều đã được chuẩn bị đầy đủ. Vào tháng 2 năm 2009, Meizu ra mắt chiếc smartphone đầu tiên của mình, Meizu M8. Đây là chiếc điện thoại thông minh đầu tiên của Trung Quốc, khi mọi người vẫn còn đắm chìm trong kỷ nguyên của điện thoại phổ thông. Sự xuất hiện của M8 đã trở thành một cột mốc quan trọng đối với ngành công nghiệp điện thoại nội địa chung. Nó đã gián tiếp thúc đẩy nhiều doanh nghiệp tham gia vào lĩnh vực điện thoại thông minh. M8 được trang bị hệ điều hành WinCE, chip của Samsung, màn hình độ phân giải 720 x 480 và hỗ trợ cảm ứng đa điểm. Mặc dù đôi khi gặp phải các vấn đề như màn hình đơ hoặc tín hiệu kém, nhưng điều đó không hề làm giảm đi sự nhiệt tình của người tiêu dùng. Thậm chí có tin đồn rằng một fan hâm mộ đã bắt 4 chuyến xe, vượt qua 4 tỉnh, chỉ để nhanh chóng sở hữu một chiếc Meizu M8. Sau 2 tháng ra mắt, doanh số của M8 đã đạt 100.000 chiếc, và chỉ sau 5 tháng, doanh thu đã vượt mốc 500 triệu nhân dân tệ. Có thể nói đây là một thành công vang dội. Sự ra đời của M8 đã thu hút sự chú ý của hai nhân vật quan trọng. Người đầu tiên là Steve Jobs, do thiết kế bên ngoài của M8 quá giống với iPhone. Hơn nữa, nhiều nhà cung cấp linh kiện của hai sản phẩm này lại là cùng một đơn vị, nên không có gì lạ khi Steve Jobs chú ý đến chiếc điện thoại này. Điều quan trọng hơn là mức giá của M8 chỉ bằng một nửa so với iPhone. Steve Jobs cho rằng Meizu đã sao chép ý tưởng và vi phạm quyền sở hữu trí tuệ của Apple. Vì vậy, ông đã đệ đơn kiện Meizu ra tòa án, yêu cầu cấm bán M8. Kết quả là Meizu thua kiện, một kết cục không có gì bất ngờ. Điều này khiến Hoàng Trương vừa tức giận vừa bất lực. Sau vụ kiện, ông quyết định rút lui khỏi công tác quản lý hàng ngày của công ty, giao lại trọng trách cho người cộng sự lâu năm, Bạch Vĩnh Tường, còn bản thân thì tập trung nghiên cứu sản phẩm tiếp theo, với quyết tâm so tài cùng iPhone. Người thứ hai chú ý đến M8 chính là Lôi Quân. Thời điểm đó, Lôi Quân đã đạt được sự tự do tài chính nhờ thành công của Kingsoft, nhưng trong lòng ông vẫn ấp ủ giấc mơ khởi nghiệp. Khi nhìn thấy M8, ông đã bị cuốn hút và nhận ra cơ hội. Lôi Quân liền nhờ người quen giới thiệu để gặp Hoàng Trương. Trong buổi gặp gỡ, Lôi Quân bày tỏ sự yêu thích đối với M8, cũng như niềm tin vào tiềm năng của Meizu. Dường như Hoàng Trương cũng có thiện cảm với vị tiền bối trong lĩnh vực Internet này. Tuy nhiên, mối quan hệ tốt đẹp đó chỉ kéo dài chưa đầy 1 tháng. Trước khi hai người hoàn toàn cắt đứt liên hệ,
Nguyên nhân xuất phát từ việc Lôi Quân muốn đầu tư vào Maidu, nhưng Hoàng Trương không đồng ý. Có người cho rằng Hoàng Trương lo sợ bị thâu tóm quyền kiểm soát công ty, cũng có người nói ông nghi ngờ động cơ của Lôi Quân không trong sáng, lý do thực sự chỉ có người trong cuộc mới biết rõ. Dù sao đi nữa, cuộc gặp gỡ ngắn ngủi này đã trở thành cái gai lớn nhất trong lòng Hoàng Trương. Ngày mồng 1 tháng 1 năm 2011, Meizu ra mắt sản phẩm thứ hai, Meizu M9 vẫn sử dụng chip của Samsung, độ phân giải được nâng lên 960 x 640 và hệ điều hành đã chuyển sang Android sau thành công của M8. Không có gì ngạc nhiên khi M9 tiếp tục trở thành một sản phẩm bán chạy. Tại Thâm Quyến, cảnh tượng hàng nghìn người xếp hàng dài chờ mua điện thoại đã cho thấy sức hút của Meizu lúc bấy giờ, thậm chí còn đủ sức cạnh tranh với Apple. Tuy nhiên, niềm vui của Hoàng Trương không kéo dài được lâu, chỉ vài tháng sau, người tri kỷ năm xưa đã quay trở lại, lần này là với Xiaomi, đối thủ trực tiếp trên thị trường smartphone với mức giá 1.999 nhân dân tệ, còn chip Qualcomm Snapdragon S3, chiến lược tiếp thị qua Internet, thiết kế tinh tế và công thức thành công quen thuộc, Lôi Quân đã khiến Hoàng Trương vô cùng tức giận. 3 ngày sau khi Xiaomi ra mắt, Hoàng Trương đã đăng bài công khai chỉ trích Lôi Quân, cáo buộc ông lợi dụng danh nghĩa nhà đầu tư thiên thần để thu thập bí mật thương mại của Meizu, thậm chí còn được xem các bản thiết kế của công ty. Hoàng Trương sau đó đã cấm mọi cuộc thảo luận liên quan đến Lôi Quân và Xiaomi trên diễn đàn của Meizu, cuộc chiến giữa hai người chính thức bùng nổ. Thế nhưng, mâu thuẫn cá nhân giữa Hoàng Trương và Lôi Quân không thể ảnh hưởng đến lựa chọn của người tiêu dùng. Nhờ đội ngũ tài năng và chiến lược tiếp thị hiệu quả, Xiaomi đã đạt được thành công vang dội. Chỉ trong vòng 22 tiếng đồng hồ, số đơn đặt hàng đã vượt 300.000 chiếc, còn doanh số cả năm lên tới 3 triệu chiếc. Lôi Quân đã giành thắng lợi ngay trong lần khởi nghiệp thứ hai của mình. Thành công của Xiaomi đã kích thích Hoàng Trương đẩy nhanh tốc độ phát triển sản phẩm. Trong vòng một năm tiếp theo, Meizu liên tiếp ra mắt hai mẫu điện thoại mới. Đầu năm, họ giới thiệu Meizu M Max, một sản phẩm kinh điển với thiết kế tối giản và thanh lịch, cùng tông màu gấu trúc trắng đen, bộ vi xử lý Exynos 4210, tương tự Galaxy S2, phím home hình tròn đặc trưng và hệ điều hành Flyme. Hoàng Trương gọi nó là giấc mơ thành hiện thực của mình. Cuối năm, tại Trung tâm Thể thao Dưới nước Quốc gia Bắc Kinh, Bạch Vĩnh Tường tiếp tục ra mắt Meizu M Max 2. Sản phẩm này vẫn sử dụng chip Exynos của Samsung, chạy hệ điều hành Flyme 2.0 với biểu tượng chấm tròn nhỏ đặc trưng. Đèn thông báo nhịp thở cũng trở thành một điểm nhấn nổi bật. M Max 2 có thể nói là một tuyệt tác đầy tâm huyết. Ngay khi cầm trên tay chiếc điện thoại này, tôi đã cảm thấy vô cùng ấn tượng. Lúc này, Meizu và Xiaomi đang trong thế đối đầu, ngang tài ngang sức. Meizu có dòng M Max, trong khi Xiaomi có dòng Mi Series. Meizu sử dụng chip Exynos của Samsung, còn Xiaomi là phên cứng của Qualcomm. Meizu có hệ điều hành Flyme, Xiaomi có Mi UI. Điểm khác biệt duy nhất giữa hai thương hiệu này có lẽ là mức giá. Điện thoại của Meizu đắt hơn Xiaomi khoảng 500 nhân dân tệ. Chính khoảng chênh lệch 500 tệ này đã khiến nhiều người tiêu dùng nghiêng về phía Xiaomi. Đòn đánh chí mạng đối với Meizu xuất hiện ngay sau đó, khi Xiaomi có một bước đi mang tính bước ngoặt, làm thay đổi cục diện thị trường. Vào thời điểm mọi người đều cho rằng mức giá 1.999 tệ đã là giới hạn cao nhất. Về tỷ lệ hiệu năng chia giá của smartphone thì, ngày 31 tháng 7 năm 2013, Xiaomi bất ngờ tung ra Redmi, một chiếc điện thoại thông minh hỗ trợ 2 SIM, sử dụng bộ vi xử lý lõi tứ của MediaTek, với mức giá chỉ 799 nhân dân tệ. Trong đợt mở bán đầu tiên trên QQ Surpay, 100.000 chiếc Redmi đã được bán hết sạch chỉ trong 90 giây. Trong vòng 24 giờ tiếp theo, số lượng người đăng ký mua đã lên đến 3,5 triệu người. Không dừng lại ở đó, Xiaomi tiếp tục tấn công thị trường bằng hàng loạt mẫu Redmi mới như Redmi Note, Redmi 2, Redmi Note 2. Tính đến khi ngừng sản xuất vào năm 2015, doanh số của chiếc Redmi đời đầu đã đạt tới 44,6 triệu chiếc, trở thành chiếc điện thoại bán chạy nhất trong lịch sử của Xiaomi. Tính đến thời điểm đó, sự ra đời của Redmi đã hoàn toàn làm đảo lộn thị trường điện thoại thông minh, cho phép đông đảo người tiêu dùng chỉ với chưa đến 800 tệ đã có thể sở hữu một chiếc smartphone. Đồng thời, Redmi cũng đã đập tan thị trường điện thoại nhái, khiến các hãng như ZTE, Huawei và Xiaomi vốn còn đang loay hoay ở phân khúc giá rẻ, mất ăn mất ngủ. Mặc dù năm đó Apple có iPhone 5, màn ra mắt đầu tiên dưới thời Tim Cook, Samsung có Galaxy S4 và Meizu có M Max 3, nhưng sản phẩm gây chấn động nhất thị trường smartphone lúc bấy giờ vẫn là Redmi. Thương hiệu Redmi đã trở thành vũ khí mạnh nhất của Xiaomi trong cuộc chiến với Meizu, thậm chí còn trực tiếp đập tan giấc mơ tiến vào phân khúc cao cấp của MediaTek, đồng thời làm suy yếu dòng sản phẩm cao cấp của Meizu. Cùng lúc đó, bản thân Meizu cũng gặp phải những vấn đề nội bộ. Mẫu M Max 3 được ra mắt với mức giá vẫn cao hơn Xiaomi Mi 3 tới 500 tệ, nhưng thị trường khi đó đã coi mức giá của Xiaomi là tiêu chuẩn. Khoảng cách 500 tệ này đã khiến nhiều người tiêu dùng chuyển sang lựa chọn Xiaomi. Doanh số cả năm của Xiaomi đã tiến sát mốc 20 triệu chiếc, còn khoảng cách giữa Meizu và Xiaomi lại tiếp tục bị nới rộng khi các thách thức từ bên ngoài vẫn chưa được giải quyết. Meizu lại đối mặt với cuộc khủng hoảng nội bộ. Phó chủ tịch phụ trách R&D cùng các nhân sự chủ chốt của bộ phận UI đã đồng loạt rời công ty để gia nhập Lyco. Chỉ trong khoảng một tuần, gần như toàn bộ đội ngũ phần mềm đều rời đi, khiến nền tảng Flyme rơi vào khủng hoảng chưa từng có.
Trong tình thế khó khăn cả trong lẫn ngoài, Hoàng Chương, người sáng lập Meizu, vốn đã lui vào hậu trường, không thể ngồi yên được nữa, ông quyết định tái xuất. Để vực dậy công ty đang đứng trên bờ vực sụp đổ, việc đầu tiên Hoàng Chương làm sau khi trở lại chính là ổn định tinh thần của toàn bộ công ty. Ông đã mở tài khoản Weibo và công khai thừa nhận rằng trước đây Meizu làm chưa tốt về mặt tiếp thị, đồng thời hứa hẹn rằng trong thời gian tới, công ty sẽ nỗ lực hơn nữa để nhiều người biết rằng ngoài Xiaomi, họ còn có lựa chọn khác là những chiếc điện thoại Meizu tốt hơn. Câu nói này không chỉ là lời tuyên chiến với Xiaomi, mà còn là thông điệp nhằm trấn an người hâm mộ và đội ngũ nhân viên của công ty. Ngay sau đó, Hoàng Chương lại xuất hiện tại Hàng Châu và có cuộc trò chuyện vui vẻ với Jack Ma. Alibaba sau đó đã đầu tư 5,9 tỷ đô la Mỹ vào Meizu. 4 tháng sau, họ tiếp tục thực hiện khoản đầu tư chiến lược vào công ty này. Với sự hậu thuẫn của cây đại thụ Alibaba, Meizu không còn phải lo lắng về vấn đề tài chính nữa. Theo các tin đồn, hai bên đã ký kết một thỏa thuận đặt cược, yêu cầu Meizu phải đạt doanh số 20 triệu chiếc trong năm 2015. Điều này đồng nghĩa với việc Meizu phải từ bỏ chiến lược nhỏ mà đẹp để chuyển sang mô hình lớn và toàn diện. Nếu đi đúng hướng, đó sẽ là con đường rộng mở, nhưng nếu thất bại, họ sẽ rơi xuống vực sâu. Bất kể là để đối phó với Lôi Quân hay để hoàn thành cam kết trong thỏa thuận với Alibaba, Hoàng Chương đều tiến hành điều chỉnh lại toàn bộ danh mục sản phẩm của Meizu. Một dòng sản phẩm mới mang tên Marlon được thành lập nhằm cạnh tranh trực tiếp với Redmi. Giá bán của Marlon thậm chí còn rẻ hơn Redmi khoảng 100 tệ, với slogan là sản phẩm tốt cho giới trẻ. Do Lý Nam chịu trách nhiệm, mục đích của Hoàng Chương rất rõ ràng, Marlon phải đối đầu trực diện với Redmi và hạ bệ khí thế của Lôi Quân. Đối với phân khúc flagship, Hoàng Chương đề xuất chiến lược kép, ngoài dòng e mạch truyền thống, Meizu còn ra mắt thêm dòng Peugeot, trong khi dòng e mạch nhắm vào các dòng số của Xiaomi như Mi 4, Mi 5, thì dòng Peugeot được định vị ở phân khúc cao hơn, vượt qua các dòng số của Xiaomi. Chiến lược này được ví như điền kỵ đua ngựa, dùng ngựa hạng trung để áp chế ngựa hạng cao của đối thủ. Sự khác biệt giữa ngựa hạng trung và ngựa hạng cao chính là nằm ở con chip sử dụng. Meizu đã hợp tác với MediaTek để cung cấp vi xử lý cho dòng số. Kể từ mẫu M8, Samsung luôn là nhà cung cấp vi xử lý duy nhất cho Meizu. Các con chip Exynos của Samsung, vốn được kiểm chứng qua dòng Galaxy S, hoàn toàn xứng đáng để trang bị trên các mẫu flagship của Meizu và phù hợp với mức giá 2.499 tệ. Vậy tại sao Meizu lại quyết định hợp tác với MediaTek? Đây là một câu chuyện đôi bên cùng có lợi. Mặc dù chip của Samsung rất tốt, nhưng Meizu gặp khó khăn trong việc tối ưu hóa chúng. Quan trọng hơn, chip của Samsung có giá thành cao và không hỗ trợ mạng viễn thông của Trung Quốc, dẫn đến nguy cơ bị cắt nguồn cung. Nếu Meizu muốn mở rộng thị trường và đạt quy mô lớn hơn, họ cần một nhà cung cấp chip có chi phí thấp hơn và khả năng đáp ứng đa dạng hơn. Thật không may, nhà cung cấp này chỉ có thể là MediaTek. Ưu điểm lớn nhất của MediaTek chính là giá rẻ. Ngày trước, Oppo và Vivo thích sử dụng chip của MediaTek, không phải là không có lý do. Tôi đã đề cập trong video trước về MediaTek rằng lợi thế của họ nằm ở các giải pháp hỗ trợ bảo mẫu, giúp khách hàng yên tâm và tiết kiệm chi phí nghiên cứu và phát triển. Còn về việc tại sao Meizu không chọn Qualcomm như Xiaomi, thì không rõ Meizu có muốn giống Xiaomi hay không, nhưng chắc chắn Meizu không muốn trả phí bản quyền cho Qualcomm. Vì vậy, MediaTek trở thành lựa chọn duy nhất của Meizu. Vậy MediaTek nghĩ thế nào về điều này? MediaTek luôn khao khát thoát khỏi hình ảnh hàng nhái và tiến vào phân khúc cao cấp. Cơ hội này được Meizu đưa tới tận cửa, nên MediaTek chắc chắn không thể từ chối. Chính trong mối quan hệ đôi bên cùng có tình ý này mà Meizu và MediaTek đã đến với nhau. Hoàng Chương đã sử dụng chip MT6595 của MediaTek trên chiếc E-Mach 4 với mức giá 1.799 tệ, rẻ hơn Xiaomi 3-200 tệ. Để nhấn mạnh sự coi trọng đối với MediaTek, Meizu còn lấy phiên bản chip tùy chỉnh cho hãng làm điểm nhấn trong các chiến dịch quảng bá. Tuy Meizu rất coi trọng MediaTek, nhưng người tiêu dùng lại không hài lòng. Mặc dù rẻ hơn Xiaomi 200 tệ, nhưng con chip của MediaTek vẫn thua xa Snapdragon 801 trên Xiaomi 4. Chip của MediaTek không thể đáp ứng tham vọng flagship của Meizu. Quan trọng hơn, E-Mach 4 Peugeot mới thực sự là flagship đúng nghĩa. Đây là chiếc điện thoại Android đầu tiên ngoài Apple, sử dụng cảm biến vân tay dạng nhấn ở mặt trước, với nhà cung cấp là Goodix Technology, một công ty bán dẫn nội địa. Sau này, nhờ chip nhận diện vân tay, Goodix Technology đã trở thành công ty bán dẫn đầu tiên của Trung Quốc, đạt giá trị thị trường hơn 100 tỷ nhân dân tệ. Ngoài cảm biến vân tay, E-Mach 4 Peugeot còn tiên phong sử dụng màn hình 2K và được trang bị chip Exynos 5430 của Samsung với mức giá 2.499 tệ, mang lại tỷ lệ hiệu năng trên giá thành vô cùng hấp dẫn. Cấu hình của chiếc điện thoại này thực sự rất tốt, nhưng nhược điểm cũng khá rõ ràng. Chip của Samsung không đủ sức gánh màn hình 2K, khiến máy bị nóng và thời lượng pin tụt giảm nghiêm trọng. Kết quả là, cả doanh số lẫn danh tiếng mà Hoàng Chương mong muốn đều không đạt được. Trong khi đó, ở phía Xiaomi, Snapdragon 801 mang lại hiệu năng vượt trội, dòng Redmi bán chạy như tôm tươi, giúp tổng doanh số cả năm của Xiaomi vượt 61 triệu chiếc, đứng đầu trong các thương hiệu nội địa, và một lần nữa bỏ xa Meizu. Lúc này, chiến lược hai flagship của Meizu tỏ ra không hiệu quả, còn dòng Marlon thì vẫn đang trong giai đoạn phát triển.
cú tái xuất đầu tiên của Hoàng Chương đã trở thành một phát súng tịt ngòi, nhưng không sao cả. Năm 2015 đã đến, mang theo cơ hội ngàn năm có một cho MediaTek và Meizu. Meizu cũng bắt đầu trở nên táo bạo hơn. Năm đó, con chip dòng lửa Snapdragon 810 của Qualcomm ra mắt, và suýt nữa thì thiêu rụi hàng loạt hãng sản xuất điện thoại Android. Nhưng Samsung và Meizu lại may mắn thoát khỏi thảm họa này nhờ vào con chip thần Exynos 7420 của Samsung. Quy trình 14 nanomet tiên tiến của Samsung đã khắc phục được vấn đề tỏa nhiệt, đồng thời mang lại hiệu năng và hiệu suất tiêu thụ điện năng tuyệt vời. Exynos 7420 trở thành ánh sáng của thế giới Android lúc bấy giờ, và chiếc flagship thực sự của Meizu là Pozo 5 đã được trang bị con chip này. Ngoài ra, Pozo 5 còn từ bỏ màn hình 2K và sử dụng cổng Type-C, nhờ đó đạt được cả danh tiếng lẫn doanh số ấn tượng. Nhìn sang Xiaomi Note phiên bản cao cấp, bị cháy đến mức không ra hình thù. Cuối cùng thì Hoàng Chương cũng được dịp há hê. Thông tin chi tiết về Snapdragon 810, bạn có thể xem trong tập trước về dòng lửa của tôi, cũng rất hấp dẫn đấy. Về phía dòng cận flagship, Meizu E Mach 5 được trang bị con chip Helio X10 của MediaTek. Phải nói rằng, con chip này cũng rất đáng gờm. Điểm số CPU đơn nhân còn vượt qua cả Snapdragon 801. Có thể nói, việc Meizu chọn Helio X10 cho E Mach 5 là quyết định hoàn toàn đúng đắn. Nhưng chớ chiêu thay, vấn đề lại nằm ở chính MediaTek. Họ đã ngoại tình, trong khi cung cấp Helio X10 cho Meizu, MediaTek cũng đồng thời bán con chip này cho Xiaomi. Xiaomi đương nhiên vui mừng ra mặt, lập tức sử dụng con chip này cho chiếc Redmi Note 2 với mức giá chỉ 799 tệ. Điều này chẳng khác gì tát thẳng hai cái vào mặt Meizu, khiến cả Meizu lẫn MediaTek đều choáng váng. Trước tình thế đó, MediaTek cũng chỉ biết thở dài. MediaTek cho biết, đến nước này thì tôi chỉ có hai lựa chọn, hoặc là vừa khóc vừa đếm tiền, hoặc là vừa khóc vừa không đếm tiền. Nói thẳng ra thì đã như thế rồi, tiền của Xiaomi tôi không kiếm thì phí quá. Còn bên Meizu tất nhiên cũng rất phẫn nộ, phản hồi của Lý Nam cũng rất thẳng thắn, không nỡ bỏ thị trường thì làm sao vươn lên phân khúc cao cấp, muốn có tất cả thì không phải kinh doanh mà là mơ mộng. Meizu vốn một lòng với MediaTek, đáng tiếc là MediaTek không có duyên với phân khúc cao cấp, có tham vọng nhưng không đủ năng lực. May mắn là hiệu năng của MediaTek trên dòng Marlon đủ tốt để hai bên vẫn tiếp tục hợp tác. Cuối năm đó, nhờ thành công vang dội của dòng flagship và sự thúc đẩy từ Marlon, Meizu cuối cùng đã đạt cột mốc doanh số 20 triệu máy, một tương lai rộng mở ngay trước mắt. Ngày tranh giành thị phần với Xiaomi không còn xa. Thế nhưng sang năm 2016, MediaTek lại gặp sự cố sau vụ dòng lửa của Qualcomm. MediaTek có phần chủ quan, nên năm sau đó đã ra mắt dòng Helio X20, tự xưng là bộ vi xử lý 10 nhân đầu tiên trên thế giới. Nhưng rốt cuộc 10 nhân thì chỉ có một nhân hoạt động, một nhân gặp sự cố thì 9 nhân còn lại chỉ đứng nhìn. Quy trình 20 nanomet không thể kiểm soát được nhiệt độ của con chip, hiệu năng đơn nhân thậm chí còn kém hơn cả Kirin. Tất cả may mắn mà Helio X10 tích lũy được đều bị X20 phá hỏng. Không may, Meizu lại trang bị con chip này cho cả E Mach 6, Pozo 6 và Pozo 6 Plus. Kết quả thế nào cũng đoán được, các dòng flagship của Meizu gần như thất bại toàn diện. Chỉ đến khi Pozo 6 Plus ra mắt với chip của Samsung thì Meizu mới phần nào lấy lại danh dự. Cú trượt chân này của MediaTek khiến Meizu tổn thất nặng nề, nhưng việc Meizu vẫn tiếp tục hợp tác với MediaTek sau đó cũng được xem là tình nghĩa sâu nặng. Cùng thời điểm đó, Qualcomm bắt đầu gây áp lực lên Meizu. Ngày 24 tháng 6 năm 2016, Qualcomm kiện Meizu vì vi phạm bằng sáng chế và từ chối trả phí bản quyền. Khi ấy, Qualcomm đã ký thỏa thuận cấp phép bằng sáng chế với hơn 100 công ty sản xuất điện thoại như Xiaomi, Huawei, ZTE, nhưng Meizu và hai hãng khác là Oppo và Vivo không nằm trong số đó. Qualcomm tuyên bố họ đã đàm phán với Meizu trong nhiều năm, trong khi Xiaomi đã trả tiền, thì Meizu vẫn chần chừ không chịu trả, nên họ buộc phải đưa vụ việc ra tòa. Meizu thì phản bác rằng họ không hề trì hoãn, chỉ là mức phí Qualcomm đưa ra quá cao mà lại không chiết khấu. Cuối cùng, không còn cách nào khác, Meizu đành chấp nhận trả 520 triệu nhân dân tệ tiền bồi thường, và Qualcomm cũng nhân cơ hội này để rung cây dọa khỉ. Sau vụ kiện này, điện thoại của Oppo và Vivo ngày càng sử dụng nhiều chip Qualcomm hơn. Nếu mọi người quan tâm đến câu chuyện về bằng sáng chế của Qualcomm, tôi đã có 2 tập về nó, các bạn hãy xem lại nhé. Năm 2016 là một năm đầy sóng gió với Meizu, MediaTek không đáp ứng được kỳ vọng, Qualcomm lại kiện công ty, may mắn là dòng Marlon vẫn giữ vững phong độ. Nhờ 12 buổi concert quảng bá trong năm và mạng lưới 2.300 cửa hàng chuyên biệt, Meizu vẫn đạt được doanh số 22 triệu máy, nhưng đây cũng là khoảnh khắc huy hoàng cuối cùng của họ. Sau một năm đầy biến động, Meizu rơi vào tình trạng kiệt quệ và cần một hướng đi mới. Lúc này, vị cứu tinh Hoàng Chương lại một lần nữa tái xuất. Có thể bạn sẽ thắc mắc, vậy ông ấy đã rút lui từ khi nào? Câu trả lời là sau khi định hình chiến lược trước đó, ông đã tiếp tục lui về hậu trường. Lần tái xuất này, Hoàng Chương quyết tâm dùng sản phẩm để chứng minh thực lực, và thế là mẫu điện thoại Pozo 7 ra đời. Điểm nhấn lớn nhất của chiếc điện thoại này chính là màn hình phụ ở mặt lưng, mà Meizu gọi là màn hình tranh. Để nâng tầm thương hiệu, Hoàng Chương đã mời Dương Trắc, cựu chuyên gia tiếp thị của Huawei, người đứng sau các chiến dịch quảng cáo nổi tiếng như Quân tử Như Lan và Cuộc sống quý tộc. Sau khi gia nhập Meizu, Dương Trắc đã dùng câu slogan "song đồng như tiểu song, giai cảnh quan lật lật",
nghĩa là đôi mắt tựa ông cửa nhỏ, cảnh đẹp hiện rõ từng khung, giúp nâng tầm phong cách văn học cho thương hiệu Peugeot 7. Nhưng đáng tiếc là MediaTek lại một lần nữa gây thất vọng. Peugeot 7 được trang bị con chip Helio S30 của MediaTek, sản xuất trên tiến trình 10 nanomet của TSMC và sử dụng GPU cùng loại với Apple. MediaTek kỳ vọng sẽ dựa vào con chip này để lấy lại danh tiếng, nhưng kết quả lại do gì từ phía ý chí hiệu năng kém và nhiều vấn đề. Điểm Antutu của Helio S30 chỉ đạt khoảng 140.000, xếp ngoài top 15, thậm chí còn thua cả con chip tầm trung Snapdragon 660 của Qualcomm ra mắt cùng năm. Dù các thông số cấu hình khác của Peugeot 7 đều rất mạnh, nhưng bộ vi xử lý lại kéo tụt toàn bộ trải nghiệm. Nếu năm đó thay bằng Snapdragon 835 thì chắc chắn đã lật ngược tình thế, nhưng tiếc là không có nếu. Dù Meizu đã hòa giải với Qualcomm, nhưng cuối cùng vẫn không thể sử dụng chip của họ. Vậy ai đã dùng được? Tất nhiên là Xiaomi. Sau khi trải qua lễ rửa tội với những con chip rông lửa, Xiaomi đã tung ra chiếc Mi 6, một huyền thoại trở thành biểu tượng của những người dùng trung thành, không muốn đổi máy. Trong năm đó, tổng doanh số của Xiaomi đạt 91,41 triệu chiếc, trong khi Meizu chỉ bán được chưa đến 20 triệu chiếc. Trong 20 tỷ nhân dân tệ doanh thu của Meizu, dòng Marlon đóng góp tới 18,8 tỷ, có thể tưởng tượng doanh số của dòng flagship Meizu thê thảm đến mức nào. Peugeot 7 cũng trở thành buổi ra mắt sản phẩm cuối cùng của Bạch Vĩnh Tường tại Meizu, vị cộng sự lâu năm, đã cùng Hoàng Trương chinh chiến suốt nhiều năm, cuối cùng đã rời khỏi công ty, và từ đó gần như không còn nghe tin tức gì về ông nữa. Tuy nhiên, dù người bạn đồng hành đã ra đi, cuộc cải cách của Hoàng Trương vẫn tiếp tục. Năm 2018, Hoàng Trương quyết tâm đưa Meizu trở lại với định hướng nhỏ mà đẹp ban đầu. Vì vậy, ông đã tự chặt đứt cánh tay của mình bằng cách khai tử dòng Marlon giá rẻ, chỉ giữ lại các sản phẩm flagship có lợi nhuận cao hơn. Chiếc flagship năm đó chính là Meizu 15 và nó chỉ cần một câu đánh giá, mọi thứ đều tốt, trừ con chip. Lần này không phải do MediaTek kéo chân, mà là vì Meizu không thể sử dụng được những con chip cao cấp của Qualcomm. Thay vào đó, Meizu 15 chỉ được trang bị Snapdragon 660, một con chip tầm trung, hoàn toàn không thể cạnh tranh với Snapdragon 845 trên Xiaomi Mi 8. Chiếc điện thoại mà Hoàng Trương đích thân tinh chỉnh này, ngay khi ra mắt đã gây ra nhiều tranh cãi. Người ta vì von rằng, thân xe Porsche nhưng lại gắn bánh xe của một chiếc xe đạp. Không rõ là để xoa dịu dư luận hay thật lòng, nhưng Hoàng Trương đã công khai trên diễn đàn rằng dòng 15 chỉ là bước thử nghiệm và sản phẩm được ông dồn toàn lực chế tác chính là dòng Meizu 16 ra mắt sau đó. Hành động công khai đâm sau lưng sản phẩm của chính mình khiến mọi người không khỏi bất ngờ, nhưng điều gây sốc hơn nữa là những lời công kích của ông nhắm vào Xiaomi và Lôi Quân. Khi đó, Xiaomi đang cố gắng chinh phục phân khúc cao cấp, nhưng cuối cùng vẫn phải đưa ra mức giá an toàn là 2.999 nhân dân tệ cho chiếc Mi 9. Khi một cư dân mạng hỏi Hoàng Trương nghĩ gì về điều này, ông đã trả lời, muốn làm sản phẩm cao cấp nhưng lại quá tham vọng, cuối cùng chỉ là nói suông, nói nhiều quá thì lời nói sẽ trở thành boomerang, ám chỉ sẽ quay lại làm hại chính mình. Không lâu sau, chính cộng đồng mạng lại dùng chính câu nói này để mô tả về Meizu sau thất bại của dòng 15. Sau cú vấp ngã đó, Meizu đã ra mắt dòng Meizu 16, cuối cùng cũng sử dụng được chip cao cấp của Qualcomm. Đặc biệt, giá bán của Meizu 16 còn rẻ hơn Mi 8 đúng 1 nhân dân tệ. Sau nhiều năm, Meizu cuối cùng cũng đã vượt qua Xiaomi ở phân khúc flagship. Nhưng chỉ nửa năm sau, khi Meizu 16S ra mắt, nó lại hứng chịu làn sóng chỉ trích dữ dội. Chỉ một tháng sau khi ra mắt, Meizu 16S đã giảm giá 500 nhân dân tệ, phiên bản cao cấp nhất thậm chí giảm tới 700 nhân dân tệ. Hành động đâm sau lưng những khách hàng trung thành này khiến người tiêu dùng cảm thấy lạnh lòng. Câu nói năm nào của Hoàng Trương về Xiaomi lại bị cư dân mạng dùng để mỉa mai chính Meizu. Tuy vậy, về tổng thể, dòng Meizu 16 vẫn có sức cạnh tranh khá tốt, nhưng đáng tiếc là vào thời điểm đó, thị trường smartphone đã gần như được phân chia xong xuôi, Meizu đã không còn sức ảnh hưởng như xưa. Dòng Meizu 16 được cư dân mạng gọi là tác phẩm đóng nắp quan tài của hãng, bởi sau đó, các sản phẩm tiếp theo không còn gây được tiếng vang lớn. Từng có thời Meizu là đối thủ lớn nhất của Xiaomi, nhưng khi đó, Xiaomi đã không còn coi Meizu là đối thủ cạnh tranh chính nữa, mà đối thủ lớn nhất của họ chính là Huawei. Thời đại đã thay đổi, và điều mà mọi người nhớ về Meizu nhiều hơn là hoài niệm. Câu chuyện hưng thịnh và suy tàn của Meizu chính là một nửa lịch sử phát triển của ngành công nghiệp smartphone Trung Quốc. Là thương hiệu tiên phong, Meizu từng tận hưởng vinh quang vô hạn, nhưng sau những thăng trầm, họ cuối cùng vẫn không thể giữ lại ánh hào quang năm xưa. Có người cho rằng sự suy tàn của Meizu là do MediaTek, khi họ gặp phải MediaTek vào thời điểm cần bứt phá nhất. Có người lại đổ lỗi cho Alibaba, cho rằng Alibaba đã can thiệp quá sâu sau khi đầu tư vào Meizu, nhưng cũng có người cho rằng trách nhiệm thuộc về Hoàng Trương, một CEO chưa từng nhất quán, lúc thì đứng ở hậu trường, lúc lại bước ra trước sân khấu, ra vào công ty hết lần này đến lần khác. Lịch sử giống như một mớ sổ sách rối ren, có lẽ ngay cả những người trong cuộc cũng không thể nói rõ ai mới là người phải chịu trách nhiệm. Tháng 7 năm 2022, sau khi Alibaba rút vốn, Meizu đã được bán lại cho tập đoàn Geely, thời đại của Hoàng Trương đã chính thức khép lại, để lại trong lòng mọi người chỉ còn những tiếng thở dài tiếc nuối. Mình là Tùng Dũ, đừng quên nhấn theo dõi để cùng khám phá những câu chuyện công nghệ hay ho và độc đáo nhé.